Anh Minh ơi, buy 1970 có về bờ được không ạ? Em vừa sell 1749 ngay đáy rồi anh ơi, cứu em với. Hôm trước em mua cao quá, sợ tài khoản cháy mất anh Minh ơi. Mình bán ở 1758 ngay đáy rồi, có cách nào cứu mình với? Em buy ở đây để cân lại lệnh cho lệnh hôm trước, mà giờ thành đu đỉnh mất rồi anh ạ. Kẹt cả hai đầu, cho em lời khuyên với. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ dành thời gian để chia sẻ với mọi người kinh nghiệm của mình về giao dịch vàng. Đó là làm thế nào để các bạn biết được con sóng nào là con sóng tăng mạnh thì các bạn nhảy vào các bạn mua, con sóng nào con sóng giảm mạnh thì các bạn nhảy vào các bạn sẽ bán. Để nó sẽ giúp cho bạn giảm thiểu tối đa đi những cái tình trạng mà mình thấy các bạn đang bị ở trong thời điểm hiện tại. Đấy là các bạn nhìn thấy nến xanh các bạn mua ngay ở trên đỉnh, các bạn nhìn thấy nến đỏ các bạn sell ngay ở dưới đáy. Và đấy cái điều là mình thực sự cảm thấy rất là đáng tiếc và cảm thấy nó rất là mình thấy chúng ta cần phải thay đổi. Và cái cách thức giao dịch ngày hôm nay mình muốn giới thiệu mọi người đấy là Kettner, một cái công cụ đã khá là phổ biến và nổi tiếng với chúng ta rồi. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ nâng cấp hơn và chúng ta sẽ đưa nó lên một cái mức nó sẽ cao hơn. Và để cho những bạn chưa biết về Kettner và để cho những các bạn chưa nắm được về cái phương án giao dịch về Kettner thì chúng ta sẽ cùng đi với những cái nội dung cơ bản về phá vỡ là gì và breakout là gì. Điều đầu tiên mình muốn nói đó chính là phương pháp mà khi các bạn giao dịch breakout, nghĩa là chúng ta sẽ tiến hành giao dịch khi giá nó phá vỡ ra khỏi một vùng giá quan trọng mà nó duy trì ở cái vùng giá đó trong một khoảng thời gian tương đối là dài. Chúng ta sẽ cần phải nhận thấy một điều, sau khi giá đã breakout hay là phá vỡ thành công thì thị trường nó sẽ có xu hướng đi theo cái chiều hướng phá vỡ của giá. Tức là nếu nó phá lên trên thì nó sẽ đi lên trên tiếp, còn nếu nó phá xuống dưới thì nó sẽ đi xuống dưới tiếp. Và những cái dạng breakout cơ bản thì mình có thể liệt kê sau đây mà chúng ta rất hay gặp ở trên thị trường. Đó là breakout ra khỏi những cái vùng hỗ trợ và kháng cự, breakout ra khỏi trendline, hay là breakout ra khỏi cái mô hình giá. Thực tế thì ở trên thị trường như các bạn đã biết, không phải giá lúc nào nó đi hoàn toàn đúng theo những cái lý thuyết mà các bạn đã học. Và không phải cứ breakout ra khỏi những khu vực nêu trên là giá nó sẽ tăng mạnh hay là giá nó sẽ giảm mạnh. Chính vì vậy nên chúng ta rất nhiều khi bị lừa và bị rơi vào những cái bẫy của thị trường. Vậy thì cái phương pháp ngày hôm nay của mình giao dịch sẽ chủ yếu áp dụng cho một cái tài sản biến động lớn, đó là vàng. Và nó cũng là một cái tài sản rất là rủi ro, nên mình sẽ lấy ví dụ về vàng nhiều hơn để cho bạn dễ hình dung. Ở đây mình có một cái biểu đồ và khi mà nhìn vào chúng ta đều thấy được là vàng đã phá vỡ ra khỏi vùng giá này sau khi nó đi ngang khá là lâu. Như bạn đã thấy ở đây nó tạo khu vực đáy đây 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần, rất là nhiều lần chạm đây rút dâu đi lên. Vậy thì sau đó điều gì đã xảy ra? Một cái cây nến đỏ xuất hiện và ở đây nhiều khi chúng ta đã cảm giác được rằng cây nến đóng rất là mạnh thì nó bị tụt dưới cái vùng hỗ trợ này và xác nhận đây là một cú phá vỡ ra khỏi vùng hỗ trợ và giá nó sẽ tiếp tục, nó sẽ đi xuống tiếp. Nhưng chúng ta sẽ cùng theo dõi thêm. Tiếp sau cái cây nến đó thì chúng ta nhìn thấy giá bắt đầu có những cây nến rút dâu và ngay sau đó tiếp tục đi ngang thêm một thời gian nữa và mới có xu hướng rõ ràng. Và đây chúng ta sẽ được tính là một lần chúng ta giao dịch thất bại ở trên thị trường. Và nên nhớ khi ở trên thị trường thì chỉ cần một lần giao dịch của chúng ta thất bại có thể là chúng ta đã bị thua lỗ rất là lớn rồi. Hay là ở đây mình có một cái ví dụ khác dành cho mọi người. Đó là giá đang tạo ra những cái đỉnh thấp dần và có vẻ như là nó đang muốn phá xuống dưới này. Ở đây chúng ta sẽ thấy được là khi giá breakout ra khỏi khu vực này thì chúng ta có thể chờ retest lại rồi vào một lệnh sell ở đây, đúng không? Và đấy là những cái gì mà các bạn nhìn thấy và các bạn đã học được ở trong phần lý thuyết về price action, về những hành động của giá ở rất là nhiều nơi. Giá phá qua vùng hỗ trợ đợi retest và chúng ta sẽ vào một lệnh chúng ta sell. Và stop loss của chúng ta có thể để ở những cái vùng đỉnh cũ vừa được tạo ra ở đây. Nhưng thực tế thì thị trường nó luôn đưa ra cho bạn những cái bất ngờ. Sau khi giá nó quay trở về, nó test lại thì giá nó không giảm mạnh ngay sau đó mà nó lại bị nhốt ở trong một cái hình tam giác. Chúng ta vẫn nhìn vào lý thuyết rồi chúng ta vẫn nhớ rằng theo lý thuyết thì đáng ra nó sẽ phải sập một cái nhịp rất là mạnh và tụt rất là sâu. Lại một lần nữa đợi retest và lại đợi một cái lệnh sell ở đây.
Thực tế thì nó chỉ loanh quanh ở đây tầm đến 2 đến 3 giá và nó quay trở lại và nó bật mạnh lên, chúng ta bị hit stop loss. Thậm chí là sau đó giá nó còn đảo chiều tăng lên tiếp rất là mạnh, khoảng 30 giá nữa. Và nên nhớ khi các bạn giao dịch vàng, nếu chúng ta gồng 30 giá thì khả năng chúng ta bị cháy tài khoản sẽ rất là cao. Vậy thì hai cái trường hợp chúng ta đã tìm hiểu về breakout ra khỏi vùng hỗ trợ, đợi giá về test chúng ta đã bị fail. Như các bạn đã thấy thì ở trên thực tế thì có thể nó breakout rồi chúng ta mua rồi chúng ta đã stop loss, cuối cùng thì cái của chúng ta là bị thua lỗ. Một cái cảm giác mình nghĩ rất là tệ. Đó chính là lý do tại sao chúng ta nên sử dụng thêm Kettner để chúng ta tối ưu hóa cũng như là chúng ta xác nhận ra được những cái cú phá vỡ đó để tránh những cái trường hợp phá vỡ ra. Nếu các bạn chỉ prediction đơn thuần, nếu các bạn chỉ nhìn đến đơn thuần và nhìn vào những vùng hỗ trợ kháng cự, những vùng key level đơn thuần để các bạn xác định cái điểm các bạn mua thì có thể chúng ta đã đúng. Nhưng để chúng ta đúng hơn nữa và cái lệnh chúng ta chuẩn xác hơn nữa thì chúng ta nên sử dụng thêm Kettner. Và cái video riêng về Kettner thì các bạn để xem lại ở trong những cái video trước của Mforex, là một trong những cái chiến lược mà nó đã rất nổi tiếng và được rất là nhiều member của Mforex sử dụng và thành công. Tuy nhiên thì có rất là nhiều bạn có thể chưa có thời gian để xem, thì mình sẽ dành một chút thời gian trong video ngày hôm nay để nhắc lại cho bạn nhanh về những kiến thức mà chúng ta cần phải nhớ. Trong những cái video cũ thì mình có chia sẻ với các bạn rằng chúng ta mua khi giá đóng ở trên cái dải Kettner trên và chúng ta sẽ bán khi giá đóng ở dưới cái dải Kettner dưới. Và bình thường thì giá nó sẽ bị kẹp giữa những cái khung được tạo ra hai cái đường màu xanh này. Vậy thì chúng ta có thể suy nghĩ một cách logic, một cách nó đơn giản hơn, thì chính là cái cạnh trên và cái cạnh dưới của đường Kettner nó sẽ được cấu tạo và nó sẽ vận hành như cái vùng hỗ trợ và vùng kháng cự. Và khi giá phá ra khỏi hai cái đường này thì nó chính là những cái cú breakout và chúng ta sẽ biết được là thị trường sẽ tăng mạnh hay giảm mạnh dựa vào Kettner. Chúng ta cùng vào ví dụ để dễ hiểu hơn nhé. Và như các bạn đã nhớ thì ở trong cái video về Kettner mình có nói là Kettner sẽ áp dụng cho vàng khung M5 và M15. Nhưng ở trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ lại nâng cấp nó cao hơn một chút, là chúng ta sẽ tìm ở trong những khung thời gian lớn hơn và sau đó chúng ta sẽ tìm cái điểm vào lệnh trong khung thời gian nhỏ hơn. Và tất nhiên nó sẽ linh hoạt hơn chứ nó không phải là nó chỉ cố định ở trong M5 và M15. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Và ở đây thì mình sẽ lấy một cái ví dụ trên đồ thị cho các bạn dễ hình dung hơn. Ở đây là vàng ở trên khung thời gian là H1 thì ai trong chúng ta đều biết là ở vùng 1830 có một vùng kháng cự rất là mạnh. Và trong quá khứ rất nhiều lần giá chạm đến đây và quay đầu trở lại. Và các bạn cũng có thể nhìn thấy được rằng đây là một cái vùng cản nó rất là lớn, bởi vì mỗi khi giá chạm vào đây thì nó đều tụt xuống đâu đấy khoảng vài trăm pip. Thì chúng ta có thể nhìn thấy được đây là một cái vùng kháng cự tương đối là mạnh. Nhưng vấn đề các bạn nhìn thấy ở đây là giá nó rất muốn đâm lên và phá qua nó rồi. Bởi vì chúng ta sẽ nhìn thấy được là giá nó đã phá qua khỏi Kettner ở trong khung thời gian là H1 rất là lâu rồi. Và nó đang có xu hướng nó lên test lại cái khu vực 1830 như các bạn đã thấy ở đây. Và với một cái lần test và nó hồi về cái cạnh trên của Kettner thì ở đây chúng ta sẽ thấy cạnh trên Kettner ở đây nó sẽ đóng vai trò như là một cái vùng hỗ trợ. Khi mà giá nó break ra, nó phá qua khỏi cái khu vực này rồi. Và ở trên lý thuyết chúng ta đợi giá break ra khỏi Kettner chúng ta sẽ buy. Nhưng ở đây chúng ta sẽ thấy giá nó tụt lên rất là mạnh, thì giá nó phá lên rất là mạnh. Vậy nên nếu chúng ta mua ở đây thì thực tế chúng ta sẽ không có điểm stop loss nào chúng ta là phù hợp cả. Vậy nên để tìm được một cái điểm đẹp hơn thì các bạn nên vào trong khung M15 để các bạn cùng xem. Ở trong khung thời gian thì nó sẽ cho các bạn nhìn rõ hơn đường đi của giá. Và đối với cây nến M15 nó phá lên rất là mạnh, đóng qua Kettner, chứng tỏ là cái lực lên ở đây nó rất là lớn rồi, đúng không? Và chúng ta nên kết hợp với công cụ cơ bản hơn để chúng ta có thể tìm ra được cái điểm chúng ta vào lệnh. Đây chúng ta đợi một nhịp hồi. Đó chúng ta sử dụng Fibo kể từ khu vực đáy này lên trên khu vực ở đỉnh ở đây. Và khi đó giá nó hồi về đúng khu vực Fibo 0.5 và Fibo 618 và giá nó bật lên. Và lưu ý ở đây là giá nó vẫn nằm ở trên đường MA200 và chúng ta vẫn thấy ở đây là một cái nhịp tăng. Và sau khi chúng ta có một cái sự phá vỡ của giá ra khỏi Kettner, phá vỡ ra khỏi khu vực 1830, nhịp hồi về Fibo thì giá bắt đầu bật lên. Và ở đây chúng ta có một nhịp chúng ta ăn được cái mức lợi nhuận rất là lớn. Và thực tế thì chúng ta đều nhìn thấy được là nếu chúng ta nắm vững về hỗ trợ kháng cự, chúng ta nắm vững về Kettner, chúng ta nắm vững về Fibo thì chúng ta đã đủ target của chúng ta cho cả một tuần. Và từ cái điểm breakout ra khỏi giải Kettner thì nó chạy một mạch khoảng vài trăm pip rồi. Ở đây thì mình sẽ không nói với các bạn câu chuyện là chúng ta có thể ăn chọn 40 giá vàng hay là 30 giá vàng, bởi vì điều đó nó không quan trọng. Và các bạn có thể sẽ nói với mình là khi giá nó chạy rồi, trong quá khứ xảy ra rồi thì nói thế nào cũng được. Ở đây mình chỉ muốn nhấn mạnh lên một điều, đấy là cái việc các bạn ăn được bao nhiêu pip và gồng lời được bao nhiêu thì phải tùy vào khẩu vị, tùy vào kiến thức và cũng như là cách xử lý stop loss của các bạn trong từng trường hợp.
Và điều mình muốn nói ở đây chỉ là hiệu quả của cái Kettner khi mà kết hợp với những cái kiến thức, những cái lý thuyết mà chúng ta đã học, nó sẽ mang lại lợi nhuận cho chúng ta, đúng không? Tương tự như vậy thì sau khi giá nó phá vỡ lên và nó quay trở lại trên giảm và phá qua mốc 1830 và lao xuống thì nó cũng tương tự. Ngưỡng 1830 hồi xưa nó là một cái ngưỡng cản tâm lý, là một cái ngưỡng kháng cự mạnh, thì bây giờ nó đã trở thành một cái ngưỡng hỗ trợ mạnh. Và khi giá đến đây nó phá qua cái đường cạnh dưới của Kettner thì chúng ta sẽ tự tin để chúng ta vào một cái lệnh sell. Và ở trong khung thời gian M15 chúng ta sẽ nhìn thấy là phá vỡ ra khỏi Kettner, phá vỡ ra khỏi khu vực 1830 thì chúng ta sẽ vào một cái lệnh sell ở đây. Và có thể các bạn sẽ thắc mắc là đối với cái trường hợp này với trường hợp trước nó sẽ khác nhau như thế nào. Đó là ở trong trường hợp trước là một cái nến xanh với cái lực tăng lên rất là mạnh, nó tăng lên tầm 40 giá từ khoảng 400 pip. Còn ở trong cái trường hợp phá vỡ ở dưới Kettner và phá vỡ ra khỏi cái vùng hỗ trợ này thì cái cây nến xác nhận của cái sự phá vỡ này nó sẽ chỉ tầm khoảng 8 đến 9 giá. Và mình thấy là hoàn toàn chúng ta có thể chấp nhận được đối với cái lần chúng ta đặt một cái setup của lệnh sell ở đây, ngay khi cây nến xác nhận đóng ở dưới khu vực này. Tất nhiên khi mà các bạn giao dịch dựa trên breakout và dựa trên phá vỡ thì chúng ta không thể mong rằng điểm vào chúng ta sẽ có một stop loss gần và stop loss đẹp tuyệt đối được. Nó chỉ cho chúng ta chắc chắn hơn và cho chúng ta biết được là xu thế thị trường đang giảm mạnh. Và chúng ta có thể tự tin gồng được những cái lệnh đẹp hơn ở phía trên nếu các bạn có một cái entry đã mở sẵn. Chứ nó không thể có một cái entry đẹp như là những cái lệnh ở trên cao này được. Nhưng bởi vì chiến lược nào nó cũng sẽ có ưu điểm và cái nhược điểm riêng, nên với mình một cái chỉ báo đem lại lợi nhuận tốt thì mình nghĩ đây là một phương pháp có thể giúp chúng ta chiến thắng được nếu các bạn sử dụng nó một cách thành thạo, nắm vững được con sóng của thị trường, nắm vững được lực tăng, lực giảm của thị trường và chúng ta bơi theo cái con sóng đó. Chắc chắn là chúng ta sẽ kịp đà của con sóng và chúng ta sẽ có lãi. Trong khoảng mấy tháng gần đây, một cái ví dụ nữa mình muốn dành cho mọi người đó là giá vàng đi khá là khó lường do những cái ảnh hưởng của tin tức cũng như là do những cái ảnh hưởng của các cái loại hàng hóa khác. Mình tin là đa số các bạn trader đều có những lệnh sell vàng cản tàu bị hit stop loss, hay là tệ hơn, nhiều bạn đến bây giờ vẫn đang bị kẹt những cái lệnh sell ở khu vực 175, 176, những khu vực ở rất là thấp. Điển hình như là mấy ngày đầu năm nay khi mà giá vàng phá qua ngưỡng cản tâm lý 180, và khi các bạn nhìn ở đây thì các bạn sẽ thấy được là ở quanh cái khu vực 180 này rất nhiều người sẽ nhảy vào sell. Bởi vì đây là một ngưỡng cản tâm lý rất là mạnh, vì trước đó đây là một cái vùng hỗ trợ, khi giá chạm đây nó bật lên rất là mạnh. Và sau khi giá nó phá qua khỏi cái vùng này thì hiển nhiên đây nó sẽ trở thành một cái vùng kháng cự mạnh theo tất cả những cái lý thuyết về price action. Thì nếu mà chúng ta không có Kettner thì chúng ta sẽ nhìn thấy được đây là cơ hội để chúng ta sẽ sell. Còn nếu mà chúng ta có Kettner, chúng ta bật Kettner lên thì chúng ta sẽ nhìn thấy được là giá nó đã có những cái nhịp tăng và nó đang có xu hướng nó phá vỡ đi qua khỏi cái vùng này và nó đang đi dần lên trên, cạnh trên của Kettner. Có một việc duy nhất là chờ giá hồi lại và vào một cạnh mua lên. Và nhìn những cái dâu nến như thế này thì các bạn sẽ hiểu là tại sao mình luôn ghi cái entry vào lệnh là cộng 1 đến 2 giá. Bởi vì chúng ta không thể nào chúng ta biết được rằng giá nó sẽ quay lại test lại điểm nào, và chúng ta có thể biết được cái khoảng giá thôi. Và đây là tất cả những cái gì bạn sẽ thấy khi bạn sử dụng Kettner ở khung M15. Phá qua Kettner ở M15, chúng ta sẽ đợi một cái nhịp chúng ta sẽ hồi về ở trong khu vực MA và hồi về khu vực Kettner ở dưới, chúng ta sẽ mua lên. Lý do tại vì lúc đó nếu các bạn quay trở lại, các bạn nhìn lại ở đồ thị trong khung H1 thì lúc đấy Kettner ở trong khung H1 nó mới chớm ở cạnh trên Kettner chứ nó chưa phá hẳn ra được. Nên chúng ta sẽ phải đợi một nhịp hồi về trong những khung thời gian nhỏ và chúng ta sẽ mua lên. Hồi về đây nó hồi về đúng khu vực vùng hỗ trợ này, hồi về đúng MA và nó có nhịp nó bật lên rất là mạnh. Và đây chính là cái sức mạnh của Kettner. Hay như hôm 19 tháng 1 vừa rồi, khi nó ra những cái tin tức mà có vẻ như là có lợi cho DXY, có lợi cho đô la Mỹ, thì ai cũng nghĩ là chúng ta sẽ vào một cái lệnh để chúng ta sẽ sell vàng để cản lại tâu. Và tạm thời thì mình sẽ không đề cập đến vấn đề tin tức ngày hôm đó nó sẽ ảnh hưởng như thế nào, mà mình đứng trên một khía cạnh là thuần về phân tích kỹ thuật. Khi mà chúng ta có Kettner thì chúng ta sẽ có được những cái lợi điểm như thế nào. Và như các bạn đã thấy ở đây, giá nó chạy lên đến tận 1845, tính ra là tầm khoảng 20 giá. Nếu các bạn đánh 0.1 là các bạn đã ăn được 200 đô. Và nhiều khi mình thấy các bạn cứ bảo mình tính lệnh thắng và số lãi dựa trên số pip thì các bạn cười. Nhưng đây là có cái kết quả của những cái bạn học viên của mình. Thì bạn ấy chỉ gồng 0.01 thôi nhưng mà vẫn ăn được 20 giá chỉ trong vòng một ngày. Và tất nhiên là không phải ngày nào cũng ăn được 200 pip, vì không phải ngày nào thị trường nó cũng sẽ chạy được như thế. Mình không phủ nhận cái điều đó, nhưng không phải là không ăn được.
Và để chốt lại ở trong video ngày hôm nay thì cái điều mà mình muốn nói và cái điều mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó chính là Kettner là một công cụ phù hợp và một công cụ phổ biến dành cho những bạn giao dịch vàng. Tuy nhiên nếu các bạn kết hợp được thêm với breakout, các bạn kết hợp được thêm với những cái giao dịch phá vỡ thì cái việc giao dịch của các bạn nó sẽ nhàn hơn rất là nhiều và nó sẽ giúp cho các bạn theo trường phái Price nó sẽ cũng nhìn được mọi thứ nó trơn tru hơn và nhìn mọi thứ nó sẽ chính xác hơn. Và quan trọng hơn hết đấy là cái điều nó giúp chúng ta xác định được cái thời điểm vào lệnh chính xác, bớt đi áp lực tâm lý, bớt đi những cái thua lỗ không đáng có. Và nên nhớ là mình có rất là nhiều phương pháp để mình kết hợp Kettner với những cái chỉ báo khác và kết hợp Kettner với những cái công cụ khác để giúp chúng ta có được những cái kiến thức nó sẽ vững mạnh hơn ở trên thị trường, nhất là đối với giao dịch vàng. Và ở trong cái thời lượng một video thì mình không thể nào mình chia sẻ hết được, nhưng có một điều chắc chắn là mình sẽ luôn chia sẻ tất cả những kiến thức và luôn chia sẻ tất cả những kinh nghiệm mình có được dành cho mọi người. Vậy nên thì mình sẽ hẹn gặp mọi người ở trong những video lần sau và mình sẽ dành thời gian để chia sẻ cho mọi người nhiều hơn. Nếu mọi người cảm thấy hay và mọi người cảm thấy có ích thì mọi người hãy chia sẻ video này đến với nhiều người hơn nữa. Cảm ơn mọi người luôn dành thời gian theo dõi em Forex và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau. Xin chào.